Các bạn cho ốc vào. Ăn đến đâu thì các bạn cho đến đấy. Sụn lợn các bạn cứ để ở dưới, không việc gì. Canh nóng chan vào mấy bún ăn rất tuyệt vời các bạn. Xin chào các bạn, hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn một món lẩu ốc. Lẩu ốc thì gồm có thực phẩm chính là ốc và sụn lợn và xương lợn. Kèm theo là đậu phụ. Các gia vị kèm theo là có cà chua, hành, nghệ, ớt quả và ớt bột, nước mắm, dầu ăn, mì chính và muối gia vị. Rau sống thì có rau chuối và tía tô, xà lách và mùi và rau muống trẻ. Bây giờ trước tiên đi làm món này thì tôi phải trần xương trước ạ. Tôi gióng lửa để trần xương. Đây, tôi cho ốc vào trong xoong này để tôi luộc. Đây, tôi đã trần xương xong rồi, tôi cho vào đây để tôi ninh xương. Bắt đầu tôi nhể ốc các bạn ơi. Các bạn nhớ là phải làm ốc ta phải xem nó kỹ. Nếu không bây giờ là có cái phân ốc nó đen lắm, mà nó rất là bẩn. Các bạn nhìn thấy một đường, đây là một đường của phân. Các bạn thả luôn vào chậu nước. Sau đó còn phải đi rửa lại nha các bạn nhé. Con nào sạch thì các bạn vạch ra đã đủ biết, mà con nào là không sạch biết ngay. Đây, để tôi rửa sạch cái ốc này nhá. Đấy. Để sau đó tôi mới thái đi tôi ướp. Đây, tôi vớt lên nhá. Đây, vớt lên tôi vắt ra đi. Cho nó ráo nước đi. Xong để tôi mới thái. Các bạn nhớ là con nào to thì mình mới thái, con nào nhỏ thì để cả con. Con nào to mình thái đuôi ra. Đấy. Những con nhỏ này mình để cả. Đây, con to này mình thái dọc như thế này. Đấy. Sau đó tôi đi tôi ướp. Ốc mua này nó béo mà nó to, các bạn nên cắt đôi nó ra nha. Cắt dọc thế này. Con nào bé thì các bạn không phải cắt. Các bạn làm sạch thì các bạn nhớ này, tôi cho một ít giấm bỗng vào đấy để tôi rửa ốc ấy, thì nó mới sạch được các bạn. Và nó trắng được cái con ốc này. Tôi đã trần rồi các bạn ạ, để tẩy hôi đấy. Các bạn thái mỏng ra nhá, đây là sụn lợn đấy. Đây, sụn lợn tôi đã thái xong rồi các bạn ạ. Ốc thái xong rồi, sụn lợn thái xong rồi, bây giờ tôi đi ướp. Tôi thái gừng để tôi làm thái chỉ để tôi ướp vào trong ốc các bạn nha. Tôi thái gừng theo thái chỉ nha các bạn. Để tôi ướp vào trong ốc. Tôi cho gừng vào trong ốc. Tôi cho một chút mì chính vào đây. Cho một chút muối gia vị và một chút nước mắm. Đây, tôi thái hành để tôi phi hành nha. Khi tôi rán đậu xong rồi tôi phi hành. Chưng cà chua để làm màu. Đây, tôi ướp một chút muối gia vị, một chút mì chính vào cái thịt. Khi ăn để nhúng vào các bạn. Đây, cà chua thì thái một lửa mỏng để làm màu. Còn một lửa để thái bổ cau.
Thì khi trông bổ cau thì nó vẫn còn miếng, ta ăn trông nó hấp dẫn hơn. Bây giờ tôi thái đậu ra các bạn nhé. Chiều này tôi thái 5 đôi, và chiều này tôi sẽ sắn 54. Đấy. Tôi sẽ cho dầu vào để tôi rán đậu. Đây, những viên đậu nào được là tôi sẽ cho ra. Đây tôi phi hành nhá các bạn. Đấy. Đây tôi cho cà chua vào nhá, thơm hành rồi. Đây, tôi xào cà chua lên. Tôi cho một chút muối gia vị các bạn này. Đấy các bạn nha, cho muối gia vị với nước mắm vào đây để cho nó hợp lý. Vì canh chưa cho một chút gì cả, các bạn cứ yên tâm, cho nên không sợ cái mặn. Đây phi vừa lấy màu mà vừa để lấy thơm và bổ cau nữa. Đây tôi cho xuống vì tôi đã xào xong rồi. Bây giờ tôi cho nồi canh xương lên. Đấy, đun nó sôi cái thì tôi cho tất cả các cái chỗ cà chua vào trong nồi. Tôi cho lượng nghệ với ớt vào nha. Vì đây hiện nay nó đang nóng, khi bắc ra tôi cho vào được. Đây tôi múc tôi cho vào trong xoong canh. Xoong canh màu rất đẹp. Tôi làm một chút hành củ này cho nó dai dài một chút. Đấy. Còn đâu tôi thái nhỏ đi. Tôi đổ canh vào nồi lẩu. Đây. Tôi sẽ cho lên bếp. Nồi canh quả là thơm. Đây các bạn ơi, tôi đã làm xong một nồi lẩu ốc. Trong đó ốc đậu đây nha các bạn. Và sụn của lợn. Sụn lợn này nữa. Bây giờ thì các bạn ạ, tôi mới trước khi để mà dùng món này thì chắc các bạn cũng đã biết là khi cung đoạn tôi nấu nướng, rồi tôi rán đậu, rồi tôi luộc ốc, nhể ốc, rồi tẩm ướp tất cả vấn đề đây, và còn rau sống đây tôi đã giới thiệu với các bạn rồi. Còn nồi canh này tôi đã đun được coi như thế là vào khoảng tương đương 13 tiếng rưỡi rồi. Bây giờ trước khi để sử dụng đến món này nhá, thì các bạn hãy nhớ này, cho một môi giấm bỗng đã. Đấy, bạn nào ăn chua thì cho nhiều hơn. Đấy. Đây, tôi bật cho nó tương đối lên để cho nó sôi lên nhá. Bạn nào ăn cay thêm thì các bạn sẽ cho thêm ớt. Đây, các bạn hãy nhớ này, cho một thì tôi phải lấy cái đũa này, tôi phải hứng vào một chút sa tế. Đây, các bạn nhớ là đừng lên lấy cái phần nước, lấy cái phần cái ở bên trong, phần nước thì nó là chất dầu.
Đấy, các bạn cho một chút sa tế để mùi vị nó được thơm ngon, hương vị của nó sẽ nổi bật lên. Ôi rồi thơm lắm các bạn. Làm một nồi lẩu ốc này và đậu này và sụn sườn này, sụn mềm đấy, thì thời gian thì nó cũng không lâu lắm đâu các bạn ạ. Bây giờ tôi thử xem nó hương vị của nó ra sao. Ui thơm lắm các bạn. Thơm ngon. Đây các bạn nhớ là cho đậu vào. Các bạn ăn đến đâu thì cho, không để cho sa nhiều vào thì nó sẽ bị lát đấy. Mà nó nhừ quá thì ăn không ngon. Đây tôi cho đậu trước. Và các bạn nhớ là rắc cho một chút hành. Đấy, các bạn ăn đến đâu thì các bạn sẽ rắc dần dần chứ đừng nên cho một lúc. Để hương vị nó được thơm lâu. Nếu các bạn mà cho lên một lúc hành thì hành nó sẽ chín quá và nó lồng. Sau đó về sau này ăn về cuối cùng là nó không còn mùi hương vị thơm nữa. Như vậy các bạn đã thấy tôi làm xong. Bây giờ tôi sẽ mời các bạn thưởng thức cùng tôi. Món lẩu này thì rất là ngon đây. Các bạn hãy dùng cái môi thủng đây. Các bạn môi có lỗ. Đấy. Các bạn cho ốc vào. Ăn đến đâu thì các bạn cho đến đấy. Nếu ví dụ như đông người thì các bạn cho đủ mỗi người vào khoảng độ 2-3 con. Hết ta lại lấy, ta lại cho vào. Đây các bạn. Đây, sụn lợn thì các bạn cũng thế. Các bạn cho sụn lợn vào. Các bạn nhớ nhé, bún sẵn đây các bạn sẽ gắp vào trong bát. Đó. Các bạn ăn đến đâu thì lấy đến đấy. Như vậy thì nó mới vừa hợp lý. Tôi sẽ chan nước nóng vào trong cái bún này. Bún là bún nguội nha các bạn. Như thế này là rất hợp lý. Sụn lợn các bạn cứ để ở dưới, không việc gì. Còn con ốc này thì các bạn đã thấy không? Khi ta luộc nó đã chín rồi. Đấy, đây cho vào đây một lần nữa thì nó đã lại càng chín càng ngon. Nên các bạn bỏ ra. Đây. Như vậy thì các bạn ăn như thế này thì ốc nó mới giòn. Nếu các bạn để lâu quá nó sẽ dai các bạn nhá. Tôi mời các bạn thưởng thức cùng tôi. Canh nóng chan vào mấy bún ăn rất tuyệt vời các bạn. Ốc ăn rất giòn. Các bạn đây nhớ ta dùng rau vào. Rau chuối các bạn phải dùng nó tái tái thôi. Tía tô các bạn nên để là ăn sống, chứ bạn nào thích ăn rúng thì rúng nha. Tía tô là tôi ăn sống luôn. Cái rau hoa chuối này cho vào đây rất thơm ngon các bạn. Ăn rất ngọt. Nó hút vào cái nước canh, càng tăng thêm cái hương vị của nồi canh ốc này. Ốc giòn, ngậy. Mùa này là ốc béo rồi các bạn ạ. Các bạn dùng cho ăn vào cái bữa tối để ăn nhẹ.
thì rất là hợp lý các bạn ạ. Các bạn ăn bún này rồi kèm theo cả ốc với đậu này, thịt sụn. Các bạn mà đổi bữa được vào cái bữa tối ăn nhẹ như thế này thì thực quả là rất là tuyệt vời, rất là ngon các bạn ạ. Và tôi rất cảm ơn các bạn đã theo dõi với cái chương trình ở cái món ăn ẩm thực ngày hôm nay. Thì các bạn có cái yêu cầu về cái món thức ăn gì thì các bạn cứ phản hồi về, chúng tôi sẽ nhiệt tình để làm theo yêu cầu của các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chân thành cảm ơn và chúc các bạn có một sức khỏe dồi dào, hạnh phúc. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.